xây đang còn thi công làm một cái đập ngăn qua cái sông từ ngã bảy về tới Cà Mau, nằm ở ngay chợ Vĩnh Phú, đi lên một cây số về hướng ngã năm. Đây mà đang làm xây dựng một cái cầu băng ngang qua sông, làm cái cống luôn.